Chúng ta sử dụng cái đuôi hoa cúc ha. Chúng ta đi ở giữa tâm một cái khối tròn vừa phải, không quá cao cũng không quá thấp. Sau đó chúng ta đi từng cánh cúc một, áp sát vào nhau. Chúng ta bắt từ chân đế hoa cho tới chóp nhọn. Ở phần trong nụ thì chúng ta hất cái cánh để cho nó ốp vào nhau. Thì khi chúng ta bắt cái hoa xong thì cái hoa nó trông giống thật hơn. Rồi cái phần nụ đã xong, chúng ta bắt vào những cánh phía bên ngoài ha. Tiếp theo chúng ta sẽ bắt vào cái cánh hoa nó thấp hơn chút xíu nữa, nhưng chiều dài cuối cùng nó sẽ vẫn bằng cái chóp nhọn của những cái cánh hoa đầu tiên. Và lúc này chúng ta sẽ cho cái cánh hoa nó nở ra, và chúng ta sẽ nghiêng cái đuôi cúc về phía bên thân mình. Cái hoa lớn hay nhỏ là tùy mục đích mình sử dụng ha. Và hoa cúc đẹp là cái cánh hoa phải nhọn, đều cánh ha, và đang khít với nhau. Và chúng ta bắt sát mí xuống ở chân đế hoa. Thì khi chúng ta nhìn ngang cái cánh hoa rất đẹp.